Chào mừng các bạn đã đến với thế giới Jeju của M Studio. Hôm nay chúng ta sẽ thắt nút mạng Đà La. Mạng Đà La là một nút 2 sợi hình bông hoa rất đẹp. Để thắt nút mạng Đà La, bạn cần 2 sợi dây. Bạn có thể sử dụng 2 sợi cùng màu hoặc một sợi gấp đôi. Ở đây tôi sẽ sử dụng 2 sợi khác màu để dễ nhận dạng. Chúng ta bắt đầu bằng cách tạo một nút đơn như thế này. Sau đó dùng đầu dây sống còn lại xỏ ngược từ dưới lên theo chiều như thế này. Và tạo một nút đơn thứ hai lồng vào nút đơn thứ nhất. Sau đó siết chặt cả hai nút đơn. Chúng ta đã có một bông hoa mạng Đà La 4 cánh. Để làm nút mạng Đà La 6 cánh, chúng ta cũng làm tương tự. Đầu tiên tạo một nút đơn. Sau đó chúng ta tạo nút đơn thứ hai chồng lên nút đơn thứ nhất như thế này. Mục đích là chúng ta tạo ra 3 cánh hoa. Một, hai, ba. Sau đó dùng đầu dây còn lại chúng ta xỏ xuyên qua tâm của ba cánh hoa. Và tạo nút đơn đầu tiên. Các bạn chú ý cái chiều nghiêng hai cái phần chéo bên nhau. Sợi dây màu xanh sẽ nghiêng theo xuống thì dây màu xám sẽ nghiêng lên. Như vậy khi chúng ta siết thì nó sẽ không bị cộm. Khi siết chúng ta cần tỉ mỉ một chút để cho các cánh hoa không bị che khuất. Và như vậy chúng ta đã có một nút hoa 6 cánh. Để tạo nút hoa 8 cánh chúng ta cũng làm tương tự. Lần này chúng ta sẽ thắt 3 nút đơn chồng lên nhau tạo ra 4 cánh. Các bạn lưu ý là nút đơn thứ nhất sẽ tạo 2 cánh. Mỗi nút đơn tiếp theo sẽ tạo thêm một cánh nữa. Như vậy để có 4 cánh chúng ta cần 3 nút đơn chồng lên nhau. Một, hai, ba, bốn.
Đối với nút mandala này, phần khó nhất là cái phần siết. Tuy nhiên người ta không thắt nút mandala 8 cánh theo cách vừa rồi, mà thắt như sau. Đầu tiên cũng tạo thành một nút đơn. Sau đó lần đầu dây xuyên qua tâm của vòng tròn. Như vậy chúng ta tạo ra được 1, 2, 3, 4. Chú ý cánh cuối cùng là cánh thứ 3 chứ không phải cánh thứ 4. Với đầu dây còn lại ta cũng xỏ xuyên qua tâm và tạo thành một nút đơn. Lần này chúng ta không xỏ như thế này mà xỏ xuyên qua một lúc 2 vòng như thế này. Rồi mới xỏ kết thúc. Nút mandala làm theo phương pháp này sẽ mỏng hơn so với phương pháp trước, bởi vì phần chồng lên nhau chỉ có 2 sợi chứ không phải 3 sợi. Đây là nút mandala 8 cánh sau khi siết xong. Nếu so sánh với phương pháp cũ, các bạn sẽ thấy phương pháp cũ dày hơn các nút còn lại. Mandala là một nút dễ thắt, tuy nhiên cần tỉ mỉ khéo léo. Các bạn sẽ dễ dàng thực hiện được. Xin chào và hẹn gặp lại.